ជំរាបសួរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់រតនគិរីឥឡូវនេះខ្ញុំនៅកន្លែងទឹកធ្លាក់កាទៀងបាទណាទឹកធ្លាក់កាទៀងជាលើកទី1ហើយបាទខ្ញុំធ្វើដំណើរមកនេះបាទឥឡូវនេះសូមអញ្ជើញទស្សនាទេសភាពបាទណាទឹកធ្លាក់កាទៀងបាទសូមអរគុណច្រើន Hello and welcome to Ratanakiri province and I am here at Ka Teang Waterfall. This is my first time, so enjoy the view and the waterfall with me. Thank you so much. Anh đang dương cùng tập thử cái bánh che đi. Nhà cọ mong bà. Ôn ra tụi bay không này. Sao ôn tụi bay mới. Ôn tụi bay luôn này. Phóng canh chờ đấy. Cá rô quá. Mừng không coi xem. Mình bật hai dân ở trong khơi tranh cho cái cút dân ai này chân bàn. Đây chân hai dân rùm. Dân chân đó. Đây chân anh ấy dân sọ về lên đó. Cái này tôi bán luôn ấy nữa nè. Không mà thấy ba phong man từ. Ở ban rồi. Mà tích đấy ban muối à? Mà tích hai mặt cây. Mà tích hai mặt cây. Chà. Thì ban ở Việt Nam. Thì tới chanh cụt. Bà về ở bên đôi chè kháo dân ai tele anh ấy ban mình hay tele về an tâm này thế bật đây chả việc bật tại sao anh ấy dân về rôm bị lên chẳng về dân ở thôn này không mà thà thôn này anh ấy về ai trầm này hay anh ấy nằm một cái phần năng này Bài mục. chả anh ấy băng phần năng ảnh chả Con ta phải cút vậy. anh ấy khơi khơi anh ấy khơi phải cụt nè chào mưa dân tụi nó là dân rất là mà giang người ta làm sao mình dân ai plia bàn dân ai plia che hai anh ấy mà rôm đôi khi chân miền sụp một tiết đấy cái sợi ruồi hai bàn cái rôm bọt anh đã món này bật này cái cây này là cái nào cái đôi chả cây bị lứa cái nó dân mà đôi chả cái phút ấy Con ta original màu bọc quạt hoa mà chiết bọc quạt có asli chẳng em phải. Ở đây chạm cút dân máy để mà sai tích tích đó. Dân ai tra ta mà cái nặng bán tay dân ai plia nên tích cho ai tích chà. Hay khang cày. Ban nữa mày. Tay khang cày này dân ai chờ tiền viện tăng hay việc mà nâng mà thế hay càng lúc có smart khang này cái smart về ai đo đây. Hay là xe cò kì. Xe con. Nhưng mình tới xe co thông chết tặng ông. Phải nó mua. Thế là nâng muột phần thay bài tặng ai. Chẳng ấy. Bán á mấy nhà mưa hơi ai. Mưa ní. Mưa ní. Ok, thọt hơi hơi.
ចឹងអាហ្នឹងតមួយហ្នឹងស្លៀកបានហើយនេះសូមជូនកន្លែងនេះគេហៅកន្លែងស្អីគេទឹកធ្លាក់កាទៀងនៅរតនគិរីក្មួយប្រសិនជាបងប្អូនអញ្ជើញមកណាសូមជួយជាវគ្នាផងណាកសែងណានេះត្បាញខ្លួនឯងណាអញ្ចឹងមិនថាថោកថ្លៃបន្តិចបន្តួចអីមិនបាច់តថ្លៃទេព្រោះឯគ្នាធ្វើមកកៃយូរដែរក្នុងមកកៃប្រហែលជាប្រហែលអាទិត្យដែរក្មួយមកកៃប្រហែលជាមួយអាទិត្យហើយនៅក្នុងមកកៃហ្នឹងប្រហែលដុល្លារប្រហែលរៀលបើគិតជាលុយខ្វែយើងបានតែ30000មកគេបានតែ30000ទេ30000 45000អញ្ចឹងមិនថាគេហៅត្បាញហ៎10ដុល្លារត្បាញបើនិយាយទៅត្បាញដោយស្នាដៃក្មួយតែម្ដងហ្នឹងបាទណាអត់មានប្រើម៉ាស៊ីនប្រើអីទេនេះដូចឃើញអញ្ចឹងឃើញទេក្បាច់យ៉ាងណាយ៉ាងណីអីមើលហើយនេះI am here. I am still here at Ratanakiri, and the waterfall is called Ka Teang. Waterfall Ka Teang. We call Ka Teang. So if you happen to come by, please help support the local. It's very cheap. Khmer native. បើនិយាយទៅពួកខ្មែរភ្នំខាងក្មួយហៅអីខាងនេះគេហៅជនជាតិព្រៅបាទណាខ្មែរជនជាតិព្រៅបាទនៅខាងនេះហើយបើនិយាយទៅជនជាតិខ្មែរភ្នំយើងមានបើនិយាយទៅគ្រប់គ្រប់ភូមិចាគ្រប់ភូមិមិនមែនថាភូមិហ្នឹងនិយាយភាសាដូចគ្នាទាំងអស់ទេខុសគ្នាហើយត្បាញក៏ខុសគ្នាដែរមែនទេអត់ទេការត្បាញគេត្បាញដូចគ្នាព្រោះអីកៃហ្នឹងគេត្បាញដូចគ្នាទេចាគេអត់ប្រើម៉ាស៊ីនទេគេប្រើតែត្បាញប្រើឈើចឹង So in Cambodia there are many local tribes like the American Indian. So they speak different language, different tribe. So made by hand. Very impressive. So once again, if you come by, please help support. These are handmade too. It's $1. No, it's about $3. It's about $2. It's right here. Handmade. Can't beat it. Butนี่เราเคยยังใส่นี่$12,000 นี่ okay, I'm sorry. It's $3. Handmade. Can't beat it. Like I said. But นี่$3ទេហើយមានម៉ូដមានក្បាច់វាមានក្រាស់មានស្ដាងមានវែងមានខ្លីត្បាញហ្នឹងតាមមៀតមនុស្សមែនទេចាមានវែងមានខ្លីមានទូចមានធំអញ្ចឹងមិនថានេះបានឃើញដល់ផ្ទាល់ដៃហើយក្មួយចេះមកពីប៉ាម៉ាក់ចារៀនតាមគាត់ហើយប៉ាម៉ាក់គាត់នៅដែរស្លាប់អស់ហើយហើយកន្លែងនៅតែម្នាក់ឯងនឹងមានបងប្អូនដែរយាយអូហើយឥឡូវមានគ្រួសារមកថ្ងៃតែយាយគាត់នៅភូមិអូអញ្ចឹងក្មួយមែននៅនេះនៅកន្លែងផ្សេងអញ្ចឹងហ៎ខ្ញុំនៅហ្នឹងតែយាយខ្ញុំគាត់ឲ្យគាត់នៅភូមិហ្នឹងអញ្ចឹងយកទៅដេកនៅភូមិខ្លះដេកនៅខ្លះអូហៅថ្លៃអីយប់ឡើងវាអត់អីដែរយើងធ្លាប់នៅយូរហើយ5-6ឆ្នាំហើយណាចាហើយមានមក2គ្រួសារ3គ្រួសារនៅហ្នឹងហ៎ដេកយប់ខ្ញុំដេកតែមួយគ្រួសារខ្ញុំតែគាត់នៅខាងនោះគាត់មកទៅលក់ពេលថ្ងៃហើយគាត់ទៅផ្ទះវិញហ៎ចាថ្ងៃចង់អរគុណច្រើនបានបង្ហាញពីស្នាដៃហើយមានបង្ខាត់បង្រៀនកូនណាក
con ở tầm thông con pro không quạt việc chạy đi Vì bạn ở mình sấy bạn tự đập pi năm chạy hay ôn nhóm chạy hay ôn nhóm đi đi đập năm nhưng phải điền biết để ai chạy còn là chạy ban chạy về tuần chạy riệp nó dân tự tập về vạ đây dân tự bàn rồi tại về dân riệp việc tự vạ Riệp thì có bánh này chà các bạn kết lưới đây ăn từ ở con trai nó bông á để bàn bằng hai
ឃើញ